Chào các bạn, thì các bạn có biết con chiến thần chiến thần tận thế là mình mua mấy ngày trước không? Lúc mình vừa mới vệ sinh xong được khoảng 2 ngày thì nó bị lỏng rất là nhiều bộ phận ở đây nè, bị lỏng rất là nhiều. Ở bên đây nữa, và cả cái phần này luôn. Thêm nữa, hai cái càng, hai cái này là hai cái sừng, hai cái càng gì đó nó cũng bị lỏng luôn. Và ở đây cũng bị lỏng luôn, nên mình sẽ dính nó lại nha. Cái này không bị lỏng rồi, mình chỉ dính bên kia thôi. Sau 5 phút thì nó đã khô rồi. Và bây giờ mình sẽ cố định hai cái chỗ này nha. Thì nó cũng đã khô rồi, và còn hơi nhúc nhích nha. Bây giờ mình sẽ gắn phần còn lại. Bây giờ thì keo cũng đã khô rồi, mình sẽ dán cái phần này nha. Đây mình đã cố định xong hết mấy chỗ bị lỏng rồi. Rồi bây giờ mình sẽ gắn hai cái sừng của nó vào nha.
Đây mình đã dính keo hết những chỗ bị lỏng rồi. Bây giờ mình sẽ gắn cái động cơ này vào nha. Có mấy cái keo nó dính vào cái chiến cơ. Ở đây thì mình không dám gắn keo nha. Đây keo chảy vô một cái là đi luôn cái cục này nữa. Ủa sao mình gắn không vào? Đây mình đã gắn nó rồi. Thì bây giờ mình sẽ gắn hai cái này vào nha. Vậy là mình đã sửa lại những chỗ bị lỏng của con chiến cơ này rồi. Thì video của mình đến đây thôi. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo nhé. Điều thứ hai nhớ like, share và đừng quên nhấn vào nút đăng ký bên cạnh và nút chuông bên cạnh nữa nha.